Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn 3 ngày nữa thôi thì Festival Hoa Đà Lạt năm 2015 sẽ chính thức khai mạc, mở ra một mùa lễ hội đầy màu sắc và tôn vinh truyền thống của nghề trồng hoa. Và để tạo nên sự trang trọng và ý nghĩa cho sự kiện này, không thể nào không nhắc đến những nhạc phẩm liên quan đến sự kiện này, phải không Xuân Long? Hai anh biết không, nhân dịp lễ hội hoa năm nay thì nhạc sĩ Đình Nghĩ đã cho ra đời tác phẩm Festival Hoa bằng cả tâm hồn của người nghệ sĩ và tình yêu sâu nặng với thành phố ngàn hoa này. Bây giờ mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với cuộc gặp gỡ giữa Ngân Hà và nhạc sĩ Đình Nghĩ, cũng như thưởng thức ca khúc Festival Hoa ngay sau đây. Hiện tại nhạc sĩ Đình Nghĩ đang đứng cạnh Ngân Hà đây, và nhạc sĩ sẽ chia sẻ cho chúng ta biết về những sáng tác mới của mình để chào mừng sự kiện lớn Festival Hoa năm 2016 lần này. Xin chào nhạc sĩ. Xin chào Ngân Hà. Nhạc sĩ có thể cho các khán giả của mình Minh Cao Nguyên biết là để hòa chung cái không khí Festival Hoa năm 2016 lần này thì nhạc sĩ đã mang đến cho lễ hội ca khúc gì, những sáng tác nào mới của mình, và cái cảm xúc của mình khi đưa ra cái đứa con tinh thần đó là như thế nào ạ? Đà Lạt thành phố tình yêu, Đà Lạt thành phố ngàn hoa, Đà Lạt mộng mơ, Đà Lạt mùa vàng rực nắng, Đà Lạt vũ điệu hoa, hay là kể cả say trăng, thì cái đề tài đó nó viết rất nhiều và tôi cũng viết nhiều rồi. Nhưng cái đề tài đi sâu vào cái Festival Hoa, đây là lần đầu tiên tôi viết cái bài này. Đây là lần thứ 6 mà tôi chính thức viết một cái bài đề tài đi sâu về Festival Hoa. Chữ Festival Hoa đấy là ta đã ngoài cái chức năng là ca ngợi về các loài hoa, không chỉ là về các cái màu sắc, cái tôn vinh cái vẻ đẹp của hoa, đấy là cái Festival Hoa, đấy là sự gần gũi của thiên nhiên và con người và tình yêu đối với Đà Lạt và của cái công chúng, của du khách đến với Đà Lạt. Và chữ Festival Hoa là tôi thấy là đấy là tất cả rồi. Không cần phải ca ngợi là cẩm tú cầu hay băng xê hay là một loài bông hồng cỏ dại nào. Và chữ đó, Festival Hoa, là tôi thấy cái tiêu đề. Và tiêu đề đó đấy là sự gần gũi, thân thiện con người. Và tôi chỉ lấy một cái tên nhạc là Festival Hoa, ngày đêm bừng hương trời, Đà Lạt mơ, Festival Hoa, thành phố mùa trăng mờ, Đà Lạt thơ. Và tất cả những gói ghém trong đó, tôi viết một cái ca khúc rất gọn gàng, ngắn gọn, không có phô trương kỹ thuật, không có phát triển gì nhiều trong cấu trúc âm nhạc, mà chỉ như là một cái lời chào, như một là nhạc hiệu. Và tất cả đấy là nói lên một cái gì đó là nó ngắn gọn của cái Festival Hoa đồng lại ở trong cái ca khúc này. Và ngay bây giờ thì Ngân Hà thông mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với sáng tác mới này của nhạc sĩ Đình Nghĩ, ca khúc Festival Hoa. Đà Lạt mơ,
phù hợp, đó là ánh sáng xanh. Để khi ánh sáng xuyên vào da của chúng ta thì nó sẽ làm cho cái tuyến bã nhờn được thông thoáng, tránh cái tình trạng tắc nghẽn và hỗ trợ cho cái quá trình tăng sinh collagen, làm cho cái da của chúng ta sẽ khỏe khoắn hơn, tăng cái sức đề kháng hơn.